Ngày hôm nay là một ngày mình có một cái chuyến đi nó khá là cũng hơi xa xa một chút. Chuyến đi ra ngoài, ngày hôm nay mình sẽ cùng với các bạn đi chợ cá. Chợ cá được mang tên là Jimbaran, là một cái chợ hải sản gần sát bờ biển luôn. Nó nằm ở xa với Seminyak, nó nằm ở cách Seminyak 30 phút. Và một lần nữa vẫn là cô. Hi. Xin chào. Xin chào. Jimbaran. Jimbaran. Đây là cá nhìn rất là tươi mọi người, tại vì người ta đánh ở thuyền ở ngoài kia đó, xong rồi người ta vô đây để bán luôn. Mình mua con cá snapper này tại vì mình thích ăn cá. You're from Vietnam? Yeah? Yeah. You too? No, I'm from here. I just guess you're from Vietnam. Yeah, I'm from Vietnam. I hear your voice. But you not look like a Vietnam. Why? Look like Indonesian? Clean face. You like Australian or somewhere like that? Yeah, I'm Vietnamese. Ngày xưa mình chỉ thấy bà nội mình làm cá thôi rồi. Lần đầu tiên á, là mình thấy là một con cá bự như vậy. Mình có đeo khẩu trang nhưng mà tại giờ quay thì cởi ra thôi. Chị làm cá. Kêu mình làm là mình thua. Trời ơi, mình không biết làm luôn á. Đây là tàu của người dân mà họ đi đánh cá thôi mọi người. Tại vì corona đó cho nên là biển đóng cửa rồi, mình không có được đi lang thang ngoài biển đâu. Nên là cái chợ hải sản bự thiệt bự cũng đóng cửa luôn. Đây chỉ là một cái chợ, không phải cái chợ nữa mà chỗ người ta đánh cá lên xong rồi người ta ngồi ở đây bán thôi. Mấy cái người local á. Cua Bali, mình mua cua nè. Mày chừng con mắt sao mày nhìn tao đó hả? Coi cái mỏ nè. Quá trời cái mỏ. Cái mỏ nhọn hơn mỏ tao. Trời ơi, mua cua 6 con cua có 60 rupia là 100.000 á. Rồi cá là cũng có 80.000 tiền Việt à. Cá với cua luôn mà có chưa tới 200.000 tiền Việt mình nữa. Thank you. Ôi con mực nó bự quá trời bự luôn mọi người ơi. Quá trời bự luôn. Bự còn hơn tôi. Lần đầu tiên mình mới biết người ta làm mực như thế nào á. Thường mua ở ngoài siêu thị á là nó trắng nhách mà. Đâu có biết là cái đó trong siêu thị là người ta làm sạch rồi. Còn ngoài đây là nguyên con nè. Hai con mực như vậy hơn 1,3 kg mà là 80.000 rupia, là khoảng 120.000 tiền Việt mình. Ôi nó bự ơi là bự luôn á. Hôm nay chắc một mình tôi ăn gì hết. Nấu cho mọi người cùng ăn đó nha. Mọi người nhớ ăn cùng tôi. Mẹ ơi, nhưng đây con cũng muốn nói với mẹ chắc con không lấy chồng đâu. Tại con không biết làm mấy cái này nha mẹ nha. Con xin lỗi mẹ. Sweet sour. Sweet sour. Sweet sour say Asam manis. Asam manis. Asam manis. Asam manis. Leave yang lain model tu. Aku ke sini kena dulu review. Lumayan, ada udang. Không hiểu luôn. Đang nói gì vậy? Model? Yeah, model Indonesian model also. Oh, Always come here. So I would like to introduce like a prawn for many like this one. Like promotion, Jimbaran dip and have shellfish here. so the big seafood market is The big closed. over there. They still open. Close. Something morning. Câu chuyện á là hôm bữa có người nổi tiếng của Indo tới đây cũng quay cái sạp cá của chị. Xong rồi cái tôi mới hỏi là chị giống như là người nào, cái xong cái anh này nói là anh không quan tâm, tại vì người ở Bali họ chỉ quan tâm cuộc sống vui vẻ, hạnh phúc, có ăn vẫn ăn được, vẫn khỏe mạnh, ngủ ngon là họ vui vẻ rồi, còn mấy cái khác họ không quan tâm. Where you live in Vietnam? Sài Gòn, Hồ Chí Minh City. Thank you in Vietnam. Cảm ơn. Cảm ơn. Come on. Terima kasih. Cảm ơn, dạ. Come on.
Trời mưa mọi người ơi, mưa rất là lớn luôn. Nên là bây giờ phải trú mưa ở một cái quán nhỏ nhỏ bán cà phê, bán nước rồi nè. Thì mình mua một ly cà phê gói thì mình còn cô uống trà. Có một cái tiệm nhỏ nhỏ, cái sạp, cái chòi, cái sạp nhỏ nhỏ bán bánh rồi bán nước. Vậy là ngày hôm nay mình đã đi tới cái chợ cá này và mua chú cười. Mình đi đến cái chợ cá và mình mua được một con cá, mực và cua. Tại vì mình rất là thèm hải sản. Mà mua tổng cộng quá trời luôn, mà có 250.000 tiền Việt mình thôi á. Tại vì cái khu này nó local, giống như là mà người ta đánh cá lên xong người ta bán luôn. Còn cái chợ hải sản là đóng cửa rừng. Chứ tôi muốn dẫn mấy người đi chứ đó lắm á. Bây giờ ngồi trú mưa là uống ly cà phê gói. Đây là bánh đậu nè mọi người. Cô này cô đang quấn bánh đậu á, có nếp với lại đậu phộng ở trong. Rất là điệu nghệ luôn. Đó, nhìn bà cụ thấy tội quá nên thôi mua giùm cụ. You think you Balinese? No, I'm Vietnamese. Not Việt Nam nè. Mình đã hoàn thành xong mua rất là nhiều rồi. Nhưng mà khi đi ra đây thì thấy lấy xe thấy có một bà cụ. Thấy bà cụ nhìn rất là hiu quạnh và rất là thấy chạnh lòng á. Cho nên là mình cũng nè, hiu quạnh lắm mọi người nhìn đi. Có 2-3 dĩa cá à. Nên thôi mua giùm cụ. Mua vậy thôi chứ đâu có ăn hết. Mua về cho cô Made mang về nhà cho gia đình cô ăn. Trời ơi, mưa mà nắng, rồi mưa ướt nhem, rồi nắng lên rồi mưa. À mọi người ơi, vẫn còn mở cửa nha mọi người, nhưng mà nó hơi vắng. Đó, cái chợ hải sản mà Minh Tú nói nè, Zimbarang, chợ hải sản. Bây giờ mình đi vô tham quan. Thôi mua hải sản rồi nhưng mà cứ đi vô tham quan, dẫn mọi người đi. Nè mọi người ơi, rất là nhiều cá, tất cả các loại cá. Có con cá này nó màu xanh, nó lạ quắc mà. Cua. Trên 1 kilo? Dạ. Ốc nè mọi người ơi. Đây, toàn cảnh cái chợ rất là chợ luôn á. Nhìn như là thấy nó chợ rồi. Sình y nhau ở Việt Nam mình nè. Hàng của chị toàn là hàng dữ dội mà. Càng cua mà nó bự. Ốc hương mọi người, ốc hương hào. Sạp trên này bán đồ hải sản không nha. Chỉ đeo còn dây chuyền là dữ dội lắm đó. Bây giờ tấp vô một cái chợ, cái sạp chợ nhỏ kế bên với chợ hải sản to để mua gia vị, hành, tỏi để về nấu ăn. Mọi người ơi, hôm nay là mình có một cái nhiệm vụ rất là quan trọng mà cái cô không làm mà mình sẽ làm. Cô định là sẽ bỏ con cua này vào cái chậu cái nồi nước sôi, nhưng mà con cua là nó còn sống. Cua, tao xin lỗi mày nha, nhưng mà tao phải giải thoát cho mày, xong rồi mày cố gắng mày đi đầu thai thành một cái khác tốt hơn nha. Xin lỗi nha cua, please đi đầu thai nha cua. Giết con cua như này nó dãy dụa môi như vậy. Nó chưa chết mọi người ơi, nó chưa chết, nó còn bò. Nhưng mà nó chết rồi nha sao? Trời ơi, sao nó sống như vậy? Trận chiến không hồi kết giữa Minh Tú và con cua. Tao xin lỗi mày, nhưng mà rồi mà tại sao mày không muốn nó chết nhẹ nhàng vậy? Ok. Xong rồi mọi người ơi.
đây. Xin lỗi nha. Nó hận thù tôi mọi người ơi. Coi nó coi giật cái queo nó nè. Nó coi giật luôn á. Tại vì cô không muốn giết mày nên cô kêu tao giết mày. Thì chết như vậy nó gọn gàng hơn là bây giờ đổ nước sôi vô rồi nấu cái kiểu kia là mày còn mệt thêm. Tại bây giờ nếu mà mày nằm ngoài đó thì người khác của mày cũng giết mày thôi à. Cá thì mình sẽ ướp một chút muối, rồi mình rửa sạch với muối, xong rồi mình ướp vào miếng muối mình để sẵn. Mực cũng vậy, mình phải ướp muối, mình rửa. Này là ướp để rửa thôi chứ không phải ướp để ăn nha. Ướp để mình rửa sạch nó. Bây giờ mình sẽ cắt hành nha mọi người. Mình được cô giao nhiệm vụ là cắt hành. Cá đã bỏ vô chiên. Giờ hai con cua cũng đã chết. Cua thì mình luộc qua sơ. Con cua sao cơ mà mình luộc sơ đó. Thì ở đây là không có cái đầu kẹp cua, cho nên mình đập dập như nè. Để lát mình xào với sốt. Sốt á thì nó sẽ thấm. Cá là mình chiên sơ qua. Cái này là mình chuẩn bị làm nước sốt cho cá đó. Nước sốt tiêu đen. Rồi đây là cá sốt tiêu. Yummy yummy. Đã xong món cá rồi, bây giờ là qua món cua và món mực. Thì thành phần mình chuẩn bị thì cũng như những món đồ ăn khác thôi, gồm có hành tây, hành tím, củ gừng, ớt, cà chua, tỏi, chanh, sả, hành. Thì cái sốt cô sẽ làm là để cho cua và mực đó là làm theo kiểu ngọt ngọt chua chua ngọt ngọt. Thì thay vì ở Việt Nam mình là có xào me đó, nhưng ở đây thì cô xào chua chua ngọt ngọt. Cô chỉ nói vậy thôi chứ còn chưa biết xào cái gì nha. Chảy nước miếng hết trơn á. 3 tháng rồi có được ăn hải sản đâu. Rồi món cua ngày hôm nay của chúng ta sẽ có tên là Saus Padang. Sao Padang. Sao Padang là nấu với mấy cái nguyên liệu mà mình thấy cũng giống như là cua rang me vậy đó. Cũng có me đó nha mọi người. Chua chua ngọt ngọt. Cô bỏ cái hành vô, tím, tỏi, quá trời gia vị luôn. Đồ ăn bên đây rất là nhiều gia vị. Đồ ăn ở Việt Nam mình cũng nhiều gia vị, nhưng mà gia vị ở đây sử dụng nhiều. Ăn xong tối nay không phun bạn trai nha, miệng hành tỏi không đó. Thấy trước tương cà. Cô bỏ tương cà vô. Rồi cô bỏ tới tương ớt vô, cắt luôn. Chili sauce. Rồi bây giờ cô bỏ mực vô nha mọi người. Xào lên. This one also called sour dance. Yeah, but mực xào sốt cà chua. Bây giờ tôi đã nhận thức ra cái điều đó rồi. Mực xào sốt cà chua. Cá thì sốt tiêu, còn cua thì sốt chua. Hấp dẫn quá. Bỏ thêm lá chanh vô cho nó có mùi á mọi người. Giờ chúng ta tiến hành vào quá trình làm cua sốt chua ngọt. Hành tây, hành tím. Bây giờ thì có cà chua vô luôn, ớt đồ vô nha mọi người. Xong bây giờ mình bỏ thêm me vào nữa. Nhưng mà trước khi bỏ me vào thì mình phải xào cái này. Đó, bây giờ mình bỏ lá chanh vô, tương cà, tương ớt, rồi nước tương ngọt đó mọi người. Tôi bỏ thêm sả, hành, nước cốt me nữa mọi người. Bỏ cua rồi mọi người ơi.
Mỡ cua vào rồi. Trời ơi chảy nước miếng luôn á. Tôi thèm cua. Hồi xưa nhớ con bé với Nguyên ở dưới Cà Mau nó hay gửi lên, giờ nó nghỉ gửi luôn rồi. Ngày xưa thời mà nó còn yêu tôi á, nó hay gửi cua lên cho tôi lắm, giờ nghỉ gửi luôn. Kiểu giờ giàu nghỉ gửi luôn, gửi mắt kính. Đây mọi người ơi, đã xong rồi. Bữa ăn ngày hôm nay chúng ta có mực sốt cà chua. Đây là cá snapper sốt tiêu đen. Và đây là sao padang cua sốt chua ngọt. Trong bữa ăn ngày hôm nay tất nhiên chúng ta sẽ không thiếu một món đặc biệt, bởi vì ăn hải sản mà, thiếu cái đó là chết luôn. Chúng ta không thể nào thiếu bia. Mọi người ơi, bây giờ tôi sẽ thử ăn những cái món ăn này và chia sẻ với mọi người nhé. Tôi sẽ ăn cá trước. Các bạn có thể ăn với cơm nha, mà tại vì nhiều đồ ăn quá nên tôi không ăn với cơm. Ngon quá, không biết diễn tả sao nữa. Nó hơi có vị chua chua nữa, tại vì nãy đó cô có nặn miếng chanh vô. Cá nó rất là tươi luôn, cá ngồi chọi cực kỳ tươi. Ở bên ngoài á, hồi nãy chiên á, cho nên cái lớp ở bên ngoài nó sẽ hơi giòn, nhưng mà cái thịt bên trong á, nó rất là mềm mà mọi người thấy không? Cái sớ nó mịn màng, nó trắng nõn luôn, tiên đồng ngọc nữ vậy á. Ngon quá. Mình sẽ thử cái mực nha. Mực răng rã nên cắn hơi lâu. Chua chua của cái cà chua nó cay, nó cay của ớt á. Ớt này nó cay hổn, cay dã man á, nhai nó hơi sụp sụp. Ăn cái món này ta nhớ tới cái lúc mà rồi chờ người yêu ghê luôn á. Thôi không có liên quan, tự nhiên cái nhớ chờ người yêu. Ăn hải sản là không thể nào thiếu bia. Thường tôi không có uống đâu, mà tại vì vừa cay mà vừa nó mặn nhiều gia vị đó, uống bia lạnh ướp lạnh nó đã khác lắm. Mấy đứa nó cay hổn thì nó ngon. Bây giờ mình thử món đặc biệt nha. Món chính của tôi ngày hôm nay là bé cua. Bé cua Diễm Lệ là cái món chính ngày hôm nay của tôi nha mọi người. Rất là nhiều người á kêu á là bỏ cái này đi, mấy cái cọng mang này nè, mà không biết tôi rất là thích ăn cái này. Ôi cha ơi, cả 3 tháng qua tôi đi siêu thị tôi đều thấy thịt gà, thịt bò và lâu lâu một miếng cá thôi, cá hồi với cá ngừ. Tôi luôn hỏi bản thân của tôi rằng là tại sao Bali là một cái đảo mà không bao giờ tôi thấy hải sản. Ngày hôm nay đi xuống chợ hải sản, tôi nói thiệt luôn, đáng đồng tiền, đi 30 phút nám cái mặt mà đáng đồng tiền. Cua nó ngọt còn hơn những cái lời đường mật của bồ cũ với trời. Cái sốt nó phức tạp lắm mà, tại vì cái gia vị nó nêm nó phức tạp mà. Nên cái sốt của nó rất là, nó phức tạp nhưng mà nó rất là thanh. Tại vì sao phải bỏ nhiều gia vị? Tại vì á, những cái gia vị như hành, tỏi, ớt này nó sẽ ám lại cái mùi tanh của hải sản, như là cá nè, rồi mực nè, rồi cua nè. Cho dù các bạn rửa nước muối hay là rửa rượu gì đó thì nó vẫn còn mùi tanh. Ngon quá mọi người ơi, xuất sắc luôn á. Cuộc đời du lịch lạc trên đảo Bali này ngày hôm nay nó ý nghĩa. Very good. Bye bye. Thank you very much for today. You're welcome, and me too. Thank you so much for you bought everything. Yeah. This for me, for my family. Thank you so much too. Take Yeah. care. Yeah. Tại vì mua rất là nhiều hải sản nên mà không ăn hết, cho nên phải chia cho cô mang đi về, giống như mấy con cá rồi mấy con mực đó. Thank you very much for drive me to Jimbaran. Really nice. Yeah, under the rain. Stuck in Bali, that's a nice memory for me. That's good. That's good because you have something to do. Yes. Not just stay in your hotel. So. And then I also can filming some vlog video for my fans, so the Vietnamese they will know more about us. Your experience, you can share your experience.
Thank So you. thank you, Miss Bye Tu. bye. Bye. Yeah. Bye bye. Thank you. Yeah. Thank you. Bye.